เ
เ
Nước dừa hấu, nước ép dừa hấu. Bao nhiêu một mẹ? 5.000 2 cốc. Cốc thôi. 5.000 2 cốc. Chị cốc chị mang về cho chị 20 rồi bỏ vô hấu cho bạn. Lấy đi thật đấy. Bóc táo à? Bây giờ nhóm kiểu dưa góp. Tôi chồng nhà này dưa góp cùng với chị đâu. Đâu em không có thời gian thôi. Dưa góp. Đây đây đây. Con cứ tài quá. Con bảo vừa đưa tiền không? Còn tí đưa tiền cho. Không em cho mà. Đâu ở đây đấy. Có ghế kìa. Không cần. Đấy chỗ. Chỗ này ba lỗ. 5.000 2 cốc, 5.000 2 cốc. Uống đi, thoải mái ta. Cái này có đá không? Có đá đây. Có đá thì túi có đá đâu? Có đá chỉ ở túi đây thôi thôi. Con. Ô, có cái đồ hết. Chơi gì? Là linh uống ở trong cốc chưa có đá đâu phải không? Chưa, chỉ uống đá đây này. Lấy đá luôn ở đây. Không lấy đá, con cái này là nước gì?